Ngọc Anh xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang theo dõi chương trình Quốc tế sáng được phát sóng trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay ngày 14 tháng 6 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Việt Nam có đầy đủ cơ sở pháp lý và bằng chứng lịch sử để khẳng định chủ quyền của mình đối với hai quần đảo Trường Sa và Hoàng Sa phù hợp với luật pháp quốc tế. Do vậy, khi có những động thái bành trướng quá đà, xâm phạm vào chủ quyền Việt Nam, chúng ta nhất định sẽ lên tiếng. Để sẵn sàng trước một biển Đông dậy sóng, Việt Nam chính thức thành lập Hải đội Dân quân biển. Trở lại với câu chuyện thỏa thuận hạt nhân Iran chưa rõ hồi kết, Trung Quốc tố chính Mỹ đang giở trò bắt nạt Iran, chặn đường quay lại thỏa thuận hạt nhân. Cùng lúc đó, đàm phán gián tiếp về thỏa thuận hạt nhân giữa Mỹ và Iran lại tiếp tục gặp khó. Vẫn liên quan đến vấn đề hạt nhân, Ngoại trưởng Mỹ Hàn tái khẳng định hợp tác phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên. Trước thềm hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Nga, Nhà Trắng kỳ vọng ông Biden sẽ ra thông điệp cứng rắn với Nga khi gặp ông Putin. Điện Kremlin phản ứng ra sao khi không có cuộc họp báo chung Nga-Mỹ? NATO bất ngờ đề xuất phản đối triển khai tên lửa hạt nhân ở châu Âu. Những thông tin đáng chú ý khác, Thiếu tá Mỹ về hưu đối mặt tội phản quốc vì 2 bài viết cho báo Trung Quốc. Lạ lùng, quân đội Mỹ treo thưởng mời hacker xâm nhập hệ thống của mình. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây trong bản tin quốc tế sáng ngày 14 tháng 6. Biển Đông những ngày qua không ngừng dậy sóng khi mà lực lượng không quân Malaysia trong tháng này cho biết 16 máy bay vận tải quân sự của Trung Quốc đã bị phát hiện tiến hành hoạt động đáng ngờ trên Biển Đông. Cùng lúc đó cũng đã xâm nhập không phận của Malaysia. Đó là còn chưa kể đến câu chuyện Trung Quốc giang hàng tàu cá trên Biển Đông kể từ tháng 3 để thực hiện chiến thuật vùng xám bị nhiều nước, trong đó có Philippines, kịch liệt phản đối. Các động thái ngang ngược của Trung Quốc thậm chí đã chạm đến Việt Nam trong những tuần qua khi theo dữ liệu hành trình được ghi lại bởi trang Marine Traffic do nhà nghiên cứu Zachary Haver công bố. Trong khoảng thời gian từ ngày 4 đến 7 tháng 6, dữ liệu AIS cho thấy tàu số hiệu Ben 209952 và tàu hải cảnh Trung Quốc CCG 4301 đã xuất hiện gần nhau ở khu vực gần đảo Tri Tôn thuộc quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam mà Trung Quốc đang chiếm đóng phi pháp. Trước thông tin này, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam bà Lê Thị Thu Hằng nói rõ vào hôm 10 tháng 6 rằng các cơ quan chức năng Việt Nam luôn theo dõi sát các hoạt động ở vùng biển quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa, cũng như các vùng biển của Việt Nam ở Biển Đông. Nguyên văn bà Hằng nhấn mạnh lại lập trường của Việt Nam như sau. Như đã nhiều lần khẳng định, Việt Nam có đầy đủ cơ sở pháp lý và bằng chứng lịch sử để khẳng định chủ quyền của mình đối với hai quần đảo Trường Sa và Hoàng Sa, phù hợp với luật pháp quốc tế. Là thành viên của Công ước Liên Hiệp Quốc về luật biển UNCLOS 1982, Việt Nam có quyền chủ quyền, quyền tài phán quốc gia đối với các vùng biển liên quan ở Biển Đông được xác lập phù hợp với Công ước. Không chỉ dừng lại ở những tuyên bố bằng lời, trước đó một ngày, vào hôm 9 tháng 6, Việt Nam ta cũng đã chính thức công bố quyết định thành lập Hải đội Dân quân thường trực tỉnh Kiên Giang. Hải đội này có nhiệm vụ phối hợp với các lực lượng chức năng trong đấu tranh bảo vệ chủ quyền biển, đảo, tuần tra thu thập xử lý thông tin trên không trên biển, tuyên truyền vận động nhân dân thực hiện đường lối, quan điểm của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về quốc phòng an ninh, cứu hộ cứu nạn, vận tải tiếp tế trên biển. Ngoài tổ chức thành lực lượng tương đương với lực lượng dân quân tự vệ ở các địa phương, Hải đội Dân quân thường trực của Kiên Giang còn được trang bị 9 tàu làm nhiệm vụ, trong đó có nhiều tàu công suất lớn, được thiết kế vỏ thép, quy chuẩn kỹ thuật quốc gia, được trang bị hệ thống động lực khí tài hàng hải, thông tin liên lạc, trang thiết bị khai thác thế hệ mới hiện đại, đảm bảo đáp ứng hoạt động làm nhiệm vụ kinh tế quốc phòng ở các vùng biển xa bờ trong điều kiện thời tiết biển động mạnh. Tờ Nikkei Asia gọi việc thành lập một hải đội dân quân ở Kiên Giang là một động thái cho thấy Việt Nam đã thực hiện một bước mới để tăng cường sự hiện diện trên biển khi căng thẳng lãnh thổ gia tăng ở Biển Đông. Quan điểm của tờ báo còn cho rằng việc thành lập một lực lượng dân quân biển mới tại tỉnh Kiên Giang hướng ra vịnh Thái Lan cho thấy nước ta coi trọng vị trí chiến lược ở cực Tây Nam của Tổ quốc. Đơn vị sẽ bảo vệ các hoạt động đánh bắt và thực hiện tuần tra cùng các nhiệm vụ khác. Đối với quan điểm trực tiếp với Trung Quốc về Biển Đông, trong cuộc điện đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị vào hôm 8 tháng 6, Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn cũng đã thẳng thắn đề nghị hai bên Việt Trung tiếp tục thực hiện nghiêm túc nhận thức chung cấp cao, tuân thủ luật pháp quốc tế, nhất là UNCLOS 1982, phát huy vai trò của các cơ chế đàm phán, tìm kiếm giải pháp cơ bản lâu dài cho vấn đề Biển Đông. Liên quan đến thỏa thuận hạt nhân Iran, còn gọi là kế hoạch hành động toàn diện chung JCPOA, đang bị đình trệ kể từ thời ông Trump, chưa rõ hồi kết. Mới đây, trong một bài phát biểu tại hội nghị giải trừ quân bị do Liên Hiệp Quốc hậu thuẫn hôm 12 tháng 6, Trung Quốc đã cáo buộc Mỹ đang dở thói bắt nạt với Iran bằng những lệnh trừng phạt đơn phương. Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị cũng cho rằng hành vi của Mỹ là nguyên nhân cản trở đường quay lại của thỏa thuận hạt nhân Iran.
Thỏa thuận toàn diện về vấn đề hạt nhân Iran là một thành tựu ngoại giao đa phương quan trọng, được Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc thông qua trong các nghị quyết của mình và là trụ cột quan trọng của việc không phổ biến hạt nhân quốc tế cũng như hòa bình và ổn định ở Trung Đông. Để quay trở lại thỏa thuận, việc dỡ bỏ các lệnh trừng phạt đối với Iran trước tiên là điều đương nhiên phải làm. Nói về vấn đề hạt nhân, câu chuyện này luôn là đề tài để các nước nghi ngờ và cáo buộc lỗi lầm lẫn nhau. Nếu trong các bản tin trước, FBNC đã đưa tin về việc chuyên gia Mỹ đang lo sợ tiềm năng về kho vũ khí hạt nhân của Trung Quốc có thể đe dọa an ninh Hoa Kỳ, thì vào hôm thứ Bảy cuối tuần qua 12 tháng 6 theo giờ địa phương, Trung Quốc lại lên tiếng chỉ trích ngược lại Mỹ về kế hoạch triển khai tên lửa và hệ thống phòng thủ ở các nước láng giềng, đồng thời kêu gọi cắt giảm kho vũ khí hạt nhân của Mỹ và Nga. Trong phát biểu mới nhất hôm 12 tháng 6, ông Vương Nghị tiếp tục lặp lại khẳng định rằng Trung Quốc sẽ không bao giờ cạnh tranh với bất kỳ quốc gia nào về quy mô hoặc số lượng vũ khí hạt nhân. Hai cường quốc vũ khí hạt nhân lớn nhất nên giảm đáng kể các kho vũ khí hạt nhân của họ theo cách thức có thể kiểm chứng, không thể đảo ngược và ràng buộc pháp lý, để từ đó tạo ra các điều kiện cho một quá trình giải trừ hạt nhân đa phương. Trước đó, Mỹ đã nhiều lần thúc đẩy Trung Quốc vào hiệp ước cắt giảm vũ khí chiến lược mới với Nga, một đề xuất mà Bắc Kinh vẫn từ chối cho đến nay. Tháng trước, đại sứ giải trừ quân bị của Mỹ Robert Wood đã phát biểu tại một hội nghị của Liên Hiệp Quốc ở Geneva rằng Bắc Kinh đang từ chối các cuộc đàm phán song phương với Mỹ về vũ khí hạt nhân. Tuyên bố đó đã bị bác bỏ bởi đặc phái viên Trung Quốc Ji Zhaoyu, người nói rằng Trung Quốc sẵn sàng thực hiện đối thoại và trao đổi tích cực với tất cả các bên để cùng tìm ra các biện pháp hiệu quả nhằm giảm thiểu rủi ro hạt nhân và đóng góp vào an ninh chiến lược toàn cầu. Cùng lúc đó, cũng vào thứ Bảy 12 tháng 6, các cuộc đàm phán gián tiếp giữa Tehran và Washington về việc khôi phục thỏa thuận hạt nhân Iran 2015 JCPOA đã được nối lại tại Viên, Áo. Reuters dẫn nguồn tin từ Liên minh châu Âu EU cho biết các cuộc đàm phán đang diễn ra khá căng thẳng. Vòng đàm phán thứ 6 bắt đầu như thường lệ với cuộc họp của các bên còn lại trong thỏa thuận Iran, bao gồm Iran, Nga, Trung Quốc, Pháp, Anh, Đức và Liên minh châu Âu, tại tầng hầm của một khách sạn sang trọng. Phái đoàn Hoa Kỳ vẫn phải tham dự cuộc đàm phán bằng cách gián tiếp từ một khách sạn bên kia đường khi Iran từ chối các cuộc gặp trực tiếp. Điều phối viên chính của cuộc đàm phán, quan chức chính sách đối ngoại của EU Enrique Mora cho biết ông mong đợi một tín hiệu tích cực về thỏa thuận trong vòng đàm phán này. Tuy nhiên, các đặc phái viên khác lại tỏ ra thận trọng hơn, nói rằng nhiều vấn đề khó khăn vẫn chưa được giải quyết. Thứ trưởng Ngoại giao Iran, đồng thời là trưởng đoàn đàm phán của nước này, ông Abbas Araghchi, nhận định rằng không có khả năng cho thấy các cuộc đàm phán sẽ kết thúc trước cuộc bầu cử tổng thống của Iran diễn ra vào thứ Sáu 18 tháng 6. Lật lại dòng sự kiện, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã đơn phương rút Hoa Kỳ ra khỏi thỏa thuận JCPOA vào năm 2018 và tái áp dụng các biện pháp trừng phạt kinh tế lên Iran. Iran đã phản ứng lại bằng cách vi phạm nhiều giới hạn được quy định trong JCPOA, bao gồm sản xuất uranium vượt mức cho phép và làm giàu lên mức độ tinh khiết cao hơn. Gần đây, Mỹ đã nói về nỗi lo Iran chuẩn bị cho xuất xưởng hàng loạt vũ khí hạt nhân. Tuy vậy, Iran nhiều lần phủ nhận từng theo đuổi vũ khí hạt nhân, nói rằng mục tiêu của họ chỉ là hòa bình. Cũng liên quan đến nỗ lực phi hạt nhân hóa vì hòa bình chung của toàn thế giới, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken và Ngoại trưởng Hàn Quốc Chung Eui-yong vừa tái khẳng định cam kết giữa Mỹ, Hàn Quốc và Nhật Bản về hợp tác chặt chẽ hướng tới phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên. Tuyên bố được đưa ra sau khi Ngoại trưởng hai nước Mỹ-Hàn gặp nhau bên lề hội nghị thượng đỉnh G7 với nội dung thảo luận xoay quanh những nỗ lực chưa đạt được hoặc không đạt được tiến triển nào trong việc đưa Bình Nhưỡng từ bỏ kho vũ khí hạt nhân. Bên cạnh đó, ông Blinken và ông Chung cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của hợp tác đa phương nhằm giải quyết các vấn đề khu vực khác, bao gồm cả con đường quay lại dân chủ của người dân Myanmar kể từ cuộc đảo chính hồi đầu năm nay. Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác, tờ Hoàn Cầu Thời báo của Trung Quốc vừa đưa tin về việc một thiếu tá thủy quân lục chiến Mỹ đã nghỉ hưu 64 tuổi, hiện đang làm việc tại Lầu Năm Góc tên là Frank Gen, đang bị thủy quân lục chiến Mỹ điều tra phản gián vì hai bài báo mà ông Gen đã viết riêng cho tờ báo của Trung Quốc, chỉ trích chính sách của Mỹ đối với eo biển Đài Loan. Trong bài báo đầu tiên của mình, được xuất bản vào ngày 27 tháng 4 trên Hoàn Cầu Thời báo, vị thiếu tá Mỹ về hưu này cho rằng quốc gia của ông sẽ thua trong một cuộc chiến tranh với Trung Quốc về đảo Đài Loan. Ông Gen cũng đề nghị Mỹ khuyên những người Đài Loan nên chấp nhận một cách hòa bình chính sách một quốc gia hai hệ thống và chấm dứt tham vọng độc lập của họ. Bài báo sau đó đã được dịch và đăng trên Hoàn Cầu Thời báo với cả phiên bản tiếng Trung. Chưa dừng lại ở đó, một tháng sau, ông Gen tiếp tục đưa ra lập trường của mình trong một bài báo khác đăng tải trên Hoàn Cầu Thời báo, nói rõ rằng cố gắng hỗ trợ đảo Đài Loan ly khai là trái ngược trực tiếp với lợi ích quốc gia của Hoa Kỳ và chúng tôi biết trước là chúng tôi sẽ thua.
Mặc dù ở cuối mỗi bài báo đều được chú thích rõ rằng ý kiến là của tác giả và không đại diện cho chính phủ Hoa Kỳ, nhưng hiện tại ông Gaines vẫn phải đối mặt với những cuộc điều tra vì những cáo buộc về tội phản quốc, cũng như bị tạm tước mọi quyền hạn tiếp cận với các thông tin mật và bị đình chỉ công việc của mình. Cùng lúc đó, nguồn tin từ tờ Washington Post cho biết Thủy quân lục chiến Mỹ đã xác nhận một cuộc điều tra đang diễn ra liên quan đến ông Gaines nhưng sẽ không cung cấp chi tiết. Tờ báo của Mỹ còn chia sẻ thêm rằng dẫu đối mặt với nhiều hậu quả, nhưng vị thiếu tá về hưu cho biết ông không hối tiếc và viện dẫn lý do cho hành động của mình là vì mong muốn ngăn chặn một cuộc chiến tiềm tàng giữa Hoa Kỳ và Trung Quốc. Nhắc đến các hacker hay tin tặc, chúng ta sẽ thường nghĩ đến ý nghĩa tiêu cực là những tội phạm tấn công mạng. Thế nhưng trang tin Forbes vừa đăng tải một thông tin rất đặc biệt về việc quân đội Mỹ đang lấy độc trị độc, mở một cuộc thi để thách thức các hacker trên cả nước tìm ra lỗ hổng bảo mật trên các nền tảng của quân đội. Việc làm này không chỉ giúp các hacker kiếm món tiền thưởng trị giá 150.000 đô la Mỹ trên mỗi lỗ hổng mà họ tìm được, một cách chân chính từ chính phủ Mỹ, mà còn cho họ một lý tưởng cao đẹp là đang làm việc thiện, giúp ích cho đất nước của mình. Sự kiện đặc biệt này đã được tổ chức từ năm 2016 với tên gọi là Hack the Army 1.0, 2.0 và năm nay sẽ là năm thứ 3 diễn ra cuộc thi Hack the Army 3.0. Điều đáng lưu ý là số lỗ hổng bảo mật của quân đội Mỹ được ghi nhận tăng qua các năm. Nếu trong năm 2019 có tổng cộng 146 lỗ hổng đã được xác thực, thì trong năm 2021, các nhân tài hacker của Hack the Army 3.0 đã tìm ra 238 lỗ hổng. Không những vậy, 102 trong số lỗ hổng được tìm thấy được coi là có mức độ xếp hạng cao hoặc nghiêm trọng và được chỉ định để khắc phục ngay lập tức. Forbes cũng lưu ý tất cả các hacker tham gia Hack the Army 3.0 đều đã được kiểm tra lý lịch trước khi được cấp quyền truy cập vào các mục tiêu quân sự. Người dẫn đầu trong số những hacker tham gia cuộc thi năm nay của quân đội Mỹ là một sinh viên khoa học máy tính chỉ mới 21 tuổi tại Đại học bang Dakota. Chỉ còn 2 ngày nữa là cuộc hội ngộ trực tiếp giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và Tổng thống Nga Vladimir Putin sẽ chính thức diễn ra tại Geneva. Theo NBC News, Nhà Trắng kỳ vọng rằng hội nghị thượng đỉnh sắp tới giữa nguyên thủ hai nước sẽ tạo cơ hội cho nhà lãnh đạo Mỹ đưa ra thông điệp cứng rắn tới Moscow. Một quan chức trong chính quyền ông Biden đã nói với NBC hôm thứ Bảy rằng ông Biden dự kiến sẽ thi một hình ảnh tương phản với cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump, đó là sẽ không tổ chức một cuộc họp báo chung sau đó để tránh những áp lực chung. Ông Biden cho biết trong một bài báo đăng trên tờ Washington Post vào tháng này rằng Mỹ và các đồng minh sẵn sàng đáp trả các hoạt động có hại trong tương lai từ phía Nga, nhưng Mỹ không tìm kiếm xung đột với Moscow. Các cuộc hội đàm sắp tới giữa ông Biden và ông Putin sẽ tạo cơ hội để thảo luận về các lĩnh vực hợp tác, chẳng hạn như ổn định chiến lược và kiểm soát vũ khí. Mục tiêu của Tổng thống Putin tại cuộc gặp với ông Biden là ngăn chặn sự rạn nứt nhiều hơn nữa trong mối quan hệ cũng như là các cuộc đối thoại giữa Nga và Mỹ. Điện Kremlin cho biết hội nghị thượng đỉnh là cách duy nhất để đạt được điều đó. Đồng thời, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov nói rằng Nga không ảo tưởng sẽ đạt được những bước đột phá hoặc các quyết định lịch sử sẽ được đưa ra sau hội nghị thượng đỉnh sắp tới. Trang tin TASS cũng vừa dẫn lời người phát ngôn của Tổng thống Nga ông Dmitry Peskov nhận định rằng dù không có kế hoạch tổ chức cuộc họp báo chung sau hội nghị thượng đỉnh ở Geneva vào ngày 16 tháng 6, nhưng không có nghĩa là kỳ vọng thấp vào cuộc gặp này giữa ông Biden và ông Putin. Ông Peskov nhấn mạnh rằng một cuộc họp báo riêng là thông lệ của phía Mỹ và trích dẫn bằng chứng là ở Anh, Tổng thống Biden và Thủ tướng Anh Boris Johnson cũng không tổ chức họp báo chung. Tổng thống Mỹ chỉ muốn trao đổi riêng với báo chí. Ông nói thêm rằng sau khi cuộc hội đàm kết thúc, Tổng thống Putin sẽ xuất hiện trước các phóng viên Điện Kremlin và các phương tiện truyền thông khác. Được biết, hội nghị thượng đỉnh Nga-Mỹ vào ngày 16 tháng 6 tới đây sẽ là hội nghị chính thức trực tiếp đầu tiên kể từ cuộc gặp giữa ông Putin với cựu Tổng thống Donald Trump tại Helsinki vào tháng 7 năm 2018. Ở một diễn biến khác, các đồng minh trong Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO cũng đang chuẩn bị sẵn sàng để phản đối việc triển khai tên lửa hạt nhân ở châu Âu. Kế hoạch này sẽ chính thức được đề xuất trong cuộc gặp giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden với các nguyên thủ quốc gia diễn ra vào ngày 14 tháng 6 tại Brussels. Động thái này được coi là cách có thể để xoa dịu căng thẳng với Moscow và thúc đẩy đối thoại kiểm soát vũ khí trước thềm hội nghị thượng đỉnh Nga-Mỹ tại Geneva vào ngày 16 tháng 6. Các cuộc thảo luận của NATO diễn ra trong bối cảnh truyền thông Nga đưa tin rằng Moscow một lần nữa sẽ đề xuất tạm hoãn việc triển khai các tên lửa tầm trung và tầm ngắn trên đất liền. NATO và Nhà Trắng đã không trả lời ngay lập tức các yêu cầu bình luận.
Kể từ năm 2019, câu chuyện triển khai tên lửa cũng là một vấn đề gây tranh cãi giữa Nga và Mỹ khi cựu Tổng thống Trump cho rằng Nga đã vi phạm Hiệp ước các lực lượng hạt nhân tầm trung INF năm 1987 khi Moscow triển khai tên lửa SSC-8 trên đất liền. Do vậy, ông Trump đã đưa Mỹ rút khỏi INF vào năm 2019. Moscow bác bỏ lời cáo buộc đó và tuyên bố sẵn sàng giải trình vấn đề tên lửa, cũng như thảo luận về chủ đề liên quan. Nhưng Washington vẫn từ chối đi tới gặp gỡ. Vào tháng 8 năm ngoái, hiệp ước đã hết hạn hiệu lực. Được biết, có nỗi lo cho rằng nếu đề xuất cấm tên lửa ở châu Âu chính thức được triển khai, chính quyền ông Biden sẽ vấp phải mâu thuẫn lớn trong nội bộ Quốc hội Mỹ. Chuyển sang một thông tin về diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên thế giới. Nguồn tin từ Reuters cho biết Nga đang đối mặt với số ca nhiễm COVID-19 tăng gấp đôi trong 7 ngày qua. Trong đó, số ca COVID-19 riêng tại Moscow đã tăng từ 2.936 ca vào ngày 6 tháng 6 lên 6.701 ca vào hôm thứ Bảy 12 tháng 6. Do vậy, thị trưởng của Moscow, ông Sergei Sobyanin đã yêu cầu cho hàng nghìn cư dân nghỉ làm một tuần để ngăn chặn sự lây lan của COVID-19. Được biết, thứ Hai 14 tháng 6 là một ngày nghỉ bù ở Nga nhân dịp kỷ niệm Ngày nước Nga 12 tháng 6, và thị trưởng đã yêu cầu mọi người nghỉ làm trong phần còn lại của tuần. Để ngăn chặn tỷ lệ bệnh tật gia tăng và để cứu sống chúng ta, hôm nay tôi đã ký một nghị định quy định những ngày không làm việc từ ngày 15 đến ngày 19 tháng 6 năm 2021 có trả lương cho nhân viên. Thế nhưng, bất chấp những lời kêu gọi, hàng nghìn người hâm mộ bóng đá cuối tuần qua đã tranh thủ tập trung tại các công viên dành cho người hâm mộ ở Moscow, trong khi những người khác kỷ niệm Ngày nước Nga 12 tháng 6 tại quảng trường đó. Thị trưởng Sobyanin đã yêu cầu tất cả các quán bar, nhà hàng và địa điểm công cộng trong thành phố đóng cửa trước 11 giờ đêm ngày thứ Bảy 12 tháng 6 cho đến ngày 20 tháng 6. Hôm thứ Bảy, Nga đã báo cáo 13.510 trường hợp COVID-19 mới trong 24 giờ trước đó trên cả nước, con số hàng ngày cao nhất kể từ đầu tháng 2. Trong số đó, 6.701 trường hợp được báo cáo ở Moscow, con số cao nhất trong thành phố cho đến nay trong năm nay. Cuối tuần qua, Reuters cũng công bố một video ghi lại khoảnh khắc kinh hoàng của 4 cô gái trẻ mắc kẹt trên một chiếc thuyền trôi dạt đến sát mép của con đập tràn Longhorn cao 11 mét ở Austin, Texas. Chiếc thuyền thậm chí đã nhô gần một nửa mũi ra ngoài và chực chờ rơi thẳng xuống một hồ nước bên dưới. 4 cô gái trẻ dường như chỉ có thể ngồi yên cầu nguyện phép màu và không thể có bất kỳ hành động nào để tự cứu lấy mình. Cơ quan chức năng khi nắm được tình hình đã điều động một trực thăng cứu hộ và một thuyền tuần tra hồ của Sở Cảnh sát Austin đến hiện trường ứng cứu. Rất may mắn là cuối cùng, chiếc thuyền tuần tra hồ của Cảnh sát Austin đã có thể đến hiện trường kịp lúc và từ từ kéo chiếc thuyền ra khỏi mép đập. Không có trường hợp tử vong hoặc thương tích nào được báo cáo sau đó. Kết thúc bản tin hôm nay, hãy cùng FBNC ngắm nhìn ngọn núi lửa cao nhất châu Âu, núi Etna đang hoạt động. Cuối tuần qua, Etna đã có một màn trình diễn tuyệt đẹp vào đêm thứ Bảy 12 tháng 6 với dung nham nóng đỏ phun cao mấy mét lên bầu trời hoàng hôn. Vụ phun trào chính được ghi nhận nằm ở miệng núi lửa phía đông nam của ngọn núi lửa cao 3.330 mét này. Núi lửa Etna nằm phía trên thị trấn Catania của khu tự trị Sicilia, nước Ý. Thường xuyên phun trào nhưng hiếm khi gây ra thiệt hại và được cho là có kỷ lục phun trào lâu nhất so với bất kỳ ngọn núi lửa nào khác, kể từ lần quan sát đầu tiên được ghi lại vào năm 425 trước công nguyên. Theo Reuters, mặc dù bản thân các vụ phun trào không khiến người dân địa phương gặp nguy hiểm, nhưng người dân vẫn phải sống chung với những cơn mưa tro bụi. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 14 tháng 6 trên kênh FBNC. Những thông tin mới nhất và nóng nhất xoay quanh các vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Ngọc Mai xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.